Tại sao nhóm của Tiêu Chiến lại nhất quyết không tiết lộ dữ liệu doanh số bán hàng theo thời gian thực? Trong bối cảnh thị trường giải trí ngày càng phụ thuộc vào dữ liệu, khi doanh số, lượt xem và thứ hạng gần như trở thành thước đo duy nhất, Tiêu Chiến lại là một trong số rất ít nghệ sĩ đi ngược hoàn toàn xu hướng đó. Những ấn phẩm tạp chí có anh xuất hiện luôn tạo ra hiệu ứng mua sắm mạnh mẽ. Nhưng các con số bán hàng cụ thể lại hiếm khi được công bố chính thức. Vậy vì sao điều này xảy ra? Câu trả lời không nằm ở phía tạp chí, mà bắt đầu từ chính lựa chọn của Tiêu Chiến và ekip của anh. Từ năm 2021, đội ngũ của Tiêu Chiến đã nhiều lần chủ động đàm phán với các tạp chí lớn, yêu cầu không hiển thị dữ liệu bán hàng theo thời gian thực. Đây không phải quyết định mang tính ngẫu hứng, mà là một chiến lược được duy trì xuyên suốt trong các lần hợp tác sau đó, bao gồm cả số khai niên ELLE 2026. Mô hình quen thuộc được áp dụng rõ ràng, bán trong thời gian giới hạn, không công bố doanh số, không cập nhật số liệu từng phút. Tất cả đều là những lựa chọn có chủ ý. Mục tiêu đầu tiên của chiến lược này là giảm chi tiêu bốc đồng trong cộng đồng người hâm mộ. Khi không còn bảng xếp hạng doanh số, áp lực chạy số cũng biến mất. Sự so sánh giữa các nhóm fan dần hạ nhiệt. Việc mua tạp chí không còn xuất phát từ nỗi lo tụt hạng mà quay về với nhu cầu cá nhân. Người hâm mộ được khuyến khích mua vì thích nội dung, vì giá trị thật sự của ấn phẩm. Mục tiêu thứ hai là chuyển trọng tâm khỏi dữ liệu, đưa sự chú ý quay trở lại nội dung. Tiêu Chiến từng nhiều lần bày tỏ mong muốn khán giả tập trung vào tác phẩm của anh, dù đó là phim ảnh, thời trang hay các cuộc phỏng vấn chuyên sâu. Khi doanh số bị giấu kín, công chúng buộc phải nhìn vào chủ đề, hình ảnh và chất lượng biên tập của tạp chí, thay vì những con số liên tục nhảy trên màn hình. Tuy nhiên, chiến lược này chỉ có thể tồn tại khi nghệ sĩ đủ vị thế để mặc cả luật chơi, và Tiêu Chiến là một trường hợp hiếm hoi đáp ứng được điều đó. Trong lịch sử 37 năm của ELLE, anh là nam nghệ sĩ Trung Quốc đầu tiên xuất hiện cả ở số khai niên lẫn số tháng 9. Với ELLE 2026, toàn bộ 328 trang nội dung đều xoay quanh Tiêu Chiến, cùng một trang bìa solo độc chiếm hoàn toàn. Để đạt được sự hợp tác này, tạp chí đã chấp nhận những điều kiện khắt khe, bao gồm cả việc giữ bí mật doanh số trong thời gian bán giới hạn. Trong giới phân tích, đây được xem là dấu hiệu rõ ràng cho thấy giá trị thương mại khó thay thế của Tiêu Chiến. Dù không có số liệu chính thức, thị trường vẫn nhanh chóng đưa ra các ước tính. Nhiều nguồn truyền thông cho biết, chỉ trong 1 giờ mở bán, doanh số đã vượt mốc 980.000 bản. Sau khi kết thúc thời gian giới hạn, nhiều người tiếp tục mua lại qua các nền tảng thứ cấp, đẩy tổng lượng tiêu thụ được ước tính lên hơn 1,3 triệu bản. Điều đáng chú ý là tất cả những con số này xuất hiện mà không cần tạp chí xác nhận, một hiện tượng hiếm gặp trong ngành xuất bản. Tất nhiên, vẫn tồn tại những ý kiến phản đối. Một số cho rằng việc giấu doanh số làm lu mờ giá trị thương mại thực sự. Tuy nhiên, lập luận này nhanh chóng bị bác bỏ, bởi sức ảnh hưởng của Tiêu Chiến không chỉ thể hiện qua tạp chí. Các dự án phim ảnh lớn, tiêu biểu như Tàng Hải Truyện cùng nhiều tác phẩm khác đã chứng minh sức hút bền vững của anh vượt ra ngoài mọi con số bán hàng. Ở tầng sâu hơn, việc giấu doanh số không đơn thuần là một chiến lược truyền thông. Đó là cách Tiêu Chiến chủ động phá vỡ logic kinh tế dựa trên dữ liệu đang chi phối ngành giải trí. Thay vì tạo ra bong bóng số liệu, anh chọn xây dựng chiều sâu nghề nghiệp. Thay vì khoe thành tích bằng con số, anh để thị trường tự phản hồi. Và chính điều đó lại khiến các con số, dù không được công bố, trở nên có sức nặng hơn bao giờ hết. Việc giấu doanh số của Tiêu Chiến không phải vì con số không đủ lớn, mà bởi vì con số ấy đã không còn cần được chứng minh. Khi một cái tên đủ mạnh, dữ liệu không còn là công cụ thuyết phục, mà chỉ là hệ quả tất yếu. Đó cũng là lý do vì sao mô hình bán giới hạn, không công bố doanh số có thể tồn tại suốt nhiều năm mà không làm suy yếu sức cạnh tranh. Ngược lại, nó cho thấy một điều rất rõ, Tiêu Chiến không chạy theo thị trường, mà chính thị trường đang dần tự điều chỉnh theo anh. Đây không chỉ là câu chuyện về một ấn phẩm tạp chí, mà là cách một đỉnh lưu định nghĩa lại luật chơi của cả ngành. Và xin chúc mừng Tiêu Chiến với ấn bản tuyệt vời lần này.